Trời ơi, đám cưới nhà ai mà vui. Trời ơi, trời ơi. Làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi. Xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ê màn đát ơi. Cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể. Trang vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen. Khúc sùng về cho ngất ngây trời mây. Bà hai đã
nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh này mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền nó xứng quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chị em sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cho tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu san bồi. Cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi, ô vui quá xa. Bà con ơi, kính thưa toàn thể các cụ, các bà, cô dì, chú bác, kính thưa các bạn nam thanh nữ tú có mặt tại hôn trường cưới gia đình họ nhà trai ngày hôm nay, thay lời gia đình và nói đôi lời cho chú rể, xin được trân trọng kính mời toàn thể các quý vị đại biểu tân khách quý xa gần đã không quản ngại đường xá xa xôi, bất chút thời gian vàng ngọc của mình trở về tham dự lễ thành hôn của hai bạn trẻ ngày hôm nay. Xin kính chúc toàn thể hai họ sức khỏe, thư thái thoải mái, chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Xuân đang về.